Mến chào tất cả quý vị và các bạn, chúng ta lại gặp nhau trong một bài giảng mới. Và bài giảng tuần này rất là háo hức, rất là hấp dẫn. 6 kinh nghiệm để trở nên thông minh. Các bạn vừa nghe tôi nhắc hai chữ gì không? Kinh nghiệm, đúng không? Kinh nghiệm là sao? Là tôi trải qua rồi, tôi ứng dụng được rồi, tôi xài được rồi. Và nó có giá trị thực tế các bạn ơi. Bài này sẽ không nói về lý thuyết đâu, các bạn yên tâm ha. Khi mà chúng ta có được cái sự thông minh trong cuộc sống này, đương nhiên là không phải thông minh tất cả mọi thứ, ai mà dám nhận vậy, đúng không? Nhưng mà khi mà chúng ta có một cái sự thông minh mà sương sương á, thì cuộc đời của chúng ta nó dễ dàng nhiều lắm các bạn. Ví dụ bây giờ mình học hành, mình làm việc mà hết người này người kia nói ra nói vào, làm sao để mình vượt qua những cái lời nói chê bai kiểu như vậy để mà mình tiến tới cái mục tiêu của mình? Thì ai làm được cái việc này tôi cho rằng là thông minh, đúng không? Hoặc là bây giờ đứng trước một cái cơ hội nào đó, đâu có phải ai cũng nhìn ra được cơ hội đâu. Có người đứng ngay cái mỏ cơ hội vàng mà vẫn không khai thác được. Cơ hội rớt xuống đầu rồi mà vẫn không hốt được. Tôi cho rằng những ai có khả năng hốt được cơ hội khi mà nó xảy tới thì người đó thông minh. Cái bài này các bạn nghe kỹ, các bạn sẽ có những kỹ năng kiểu như thế. Nhưng mà chưa hết, thông minh nó có nhiều cái dạng và nó nhiều cái lợi lắm. Ví dụ bây giờ thức dậy ai cũng có 24 tiếng hết, đúng không? Nhưng mà tại sao cuộc đời của chúng ta lại quá khác nhau? Có những người vui, có những người buồn. Mặc dù đôi khi cả hai người đều làm chung một nghề, thu nhập xem nhau, hoàn cảnh xem nhau, giống nhau, nhưng vẫn có người khổ và vẫn có người vui. Thì tôi cho rằng ai vui được thì người đó có sự thông minh. Và thưa với các bạn, nếu các bạn đã xem qua cái bài giảng về tư duy phát triển á, thì các bạn sẽ thấy được khoa học đã chứng minh ngay cả trí thông minh cũng có thể phát triển. Vậy thì cái bài này tôi sẽ móc gan, móc ruột, móc hết ra để chia sẻ với các bạn những cái cách mà tôi đã ứng dụng, thực hành rất rõ ràng, rất chi tiết và rất thực tế. Các bạn chỉ cần nghe và lụm cho riêng mình mà xài thôi ha. Rồi ok, bây giờ chúng ta sẽ vào bài các bạn nha. Trước khi mà qua phần tiếp theo, tôi mong các bạn giúp chúng tôi bằng cách bấm vào nút like ở bên dưới cái video này nếu các bạn thích nó, hoặc là nút dislike nếu các bạn không thích, và các bạn cứ thẳng thắn nha. Cái việc này thực sự rất ý nghĩa với chúng tôi, tại vì tôi cần nhìn vào số liệu thích hoặc là không thích này để mà chỉnh sửa, để mà hoàn thiện, và những cái video sau nó sẽ hay hơn video trước. Nếu các bạn thấy video sau mà hay hơn cái video trước á, chắc chắn cái người góp một phần vào đó là các bạn, thông qua cái việc bấm thích hoặc là không thích nha. Các bạn giúp tụi tôi nha. Mến chào tất cả quý vị và các bạn, chúng ta đã quay trở lại với chương trình ngày hôm nay. Và đừng quên nha, chương trình của chúng ta sẽ được phát sóng hàng tuần vào 7 giờ tối thứ Bảy trên kênh YouTube của Web 5 Ngày. Và cách xem cực kỳ đơn giản. Các bạn chỉ cần mở YouTube lên, sau đó gõ từ khóa bài học kinh doanh Web 5 Ngày, sẽ thấy một cái kết quả ở bên dưới có cái chấm đỏ đỏ, bài học kinh doanh Web 5 Ngày chính chủ. Các bạn bấm vào xem. Bài đầu tiên trên cùng sẽ luôn luôn là bài mới nhất các bạn nha. Tuần nào chúng tôi cũng cho ra bài mới hết. Ok, bây giờ chúng ta sẽ quay trở lại với chủ đề chính của chương trình. 6 kinh nghiệm giúp chúng ta trở nên thông minh hơn trong thực tế đời sống nha. Và trước khi mà đi vào cái kinh nghiệm thứ nhất thì tôi muốn nói một chút xíu về cái việc này. Tôi suy nghĩ rất kỹ khi sử dụng cái chữ thông minh, tại vì cái chữ này không phải ai cũng hiểu nghĩa đâu. Tôi nói thật đấy. Nhiều khi tôi rất sợ là các bạn sẽ nói là tôi dùng cái chữ thông minh là nó tự cao, là tự đại, là chảnh đót, đủ thứ hết. Thì bây giờ trước khi mà đi vào cái điều đầu tiên, tôi muốn có một cái định nghĩa về thông minh nha. Cái bài này sẽ chỉ có duy nhất một khúc nhỏ này là về lý thuyết thôi, còn lại tất cả mọi thứ là thực tế hết, yên tâm nha. Thì thông minh là sao? Và tôi có chảnh chờ khi mà tôi sử dụng cái chữ này trong cái tiêu đề của cái bài này không? Thì thưa với các bạn, từ điển Cambridge, người ta định nghĩa thông minh tôi nghĩ là rất là hợp tình, hợp lý và rất là đủ nghĩa. Họ nói là vậy: thông minh là cái khả năng để học hỏi, để hiểu, để đưa ra nhận xét và có ý kiến dựa trên cái lý trí. Đó là thông minh đấy. Vậy thì chúng ta có thể hiểu được từ cái định nghĩa này là cái khả năng chúng ta sống trong cuộc đời này á, chúng ta dùng cái đầu của mình để làm sao đó ít sai nhất có thể, thậm chí là không sai luôn, để sống nó tốt hơn, đúng không? Để hiểu cuộc đời nó tốt hơn, để học hỏi nó rộng mở hơn. Thì đó là thông minh đấy. Và từ điển nó định nghĩa như vậy. Đương nhiên từ điển không phải là chân lý đâu, nhưng mà một cái từ điển mà quá nổi tiếng là từ điển Cambridge
thì chắc là cũng phải đúng không ít thì nhiều chứ, đúng không? Nha, nên khúc đầu mong các bạn hiểu cho tôi. Dùng cái chữ thông minh là không có tự cao tự đại, không có quá đáng gì đâu. Tôi chỉ đang bám vào cái nghĩa gốc của chữ thông minh thôi ha. Thôi, nhiêu đó đủ ha. Bây giờ mình vô cái số 1. Kinh nghiệm số 1 để trở nên thông minh trong đời sống là cái gì? Let's go. Rồi, hello anh chị em. Đây sẽ là cái kinh nghiệm đầu tiên cho cái việc trở nên thông minh hơn trong cuộc sống. Và cái kinh nghiệm này tôi đưa nó lên đầu tiên là có lý do hết. Vì nó có một cái lợi ích kép luôn á. Nó có 2 lợi ích cùng một lúc. Một là nó giúp cho cái sự thông minh về cảm xúc của các bạn tăng lên. Các bạn sẽ ít bị tự ti mặc cảm một cách vô lý ở trong cuộc đời này. Từ từ tôi giải thích, đừng lo. Đó là cái lợi thứ nhất. Cái lợi thứ hai, nó giúp cho cái sự thông minh về lý trí của mình, về logic của mình, nó cũng tăng lên rất nhiều. Khả năng các bạn đưa ra một cái quyết định sai nó giảm nhiều lắm. Tôi không dám nói là các bạn nghe theo cái cách này các bạn đúng 100%. Không, làm sao tôi dám nói, tôi cũng sai hoài chứ gì. Nhưng chúng ta sẽ giảm tối đa cái việc nhận định sai trong cuộc sống lại. Nghe hấp dẫn không? Vậy thì cái đầu tiên này là gì? Khi mà mình nghe đó, mình đừng chỉ nghe bằng cái lỗ tai, mà hãy thử nghe bằng con mắt nữa, nó mới đủ. Thấy ảo chưa? Nghe mà nghe bằng mắt là nghe làm sao cha nội? Từ từ, bây giờ tôi giải thích. Các bạn nghe một ví dụ đi là các bạn sẽ hiểu liền. Đơn giản lắm. Quên, cái lợi ích thứ 3 của cái này tôi bổ sung thêm là nó dễ hiểu ha. Giờ vô ví dụ. Bây giờ nè, các bạn đóng vai một cái người đi học tiếng Anh vào ban đêm đi ha. Học để nâng cao trình độ tiếng Anh. Và bữa nay là cái bữa học đầu tiên. Thì bạn vô trong lớp, bạn vô cùng ngồi chung với 2 người lớn tuổi hơn bạn. Cứ cho là bạn ngồi giữa đi. Bên trái là một chị kia và bên phải là một anh kia. Thì thường các bạn mới vô học thì thường là cô chưa vô, giáo viên chưa vô thì mấy học sinh ngồi đó, mấy người học ngồi đó hay nói chuyện qua lại làm quen mà. Cái bạn quay qua hướng bên trái, bạn hỏi chị kia: chị cũng đi học tiếng Anh hả chị? Hỏi câu hơi vô duyên nhưng mà thôi đừng xét đoán, kệ không sao. Hỏi chị học tiếng Anh hả chị? Cái bên kia nói đúng rồi em. Cái hỏi qua hỏi lại, cái bắt đầu hỏi tới nghề nghiệp. Cái bạn mới hỏi chị là không biết chị đang làm công việc gì chị ha? Cái bà kia bà mới trả lời: chị đang làm chuyên viên bên ngân hàng. Nói chung chị cũng bận lắm, ráng dành thời gian để đi học thêm nghiệp vụ vậy mà. Cái bạn nghe xong bạn mới trả lời: trời ơi, học ngân hàng chắc tiếng Anh giỏi dữ chị ha. Cái tôi cũng biết là tiếng Anh bà giỏi hay không, mà bà cũng cười, bà cũng hỉ bà nói là vậy. Cũng bình thường em ơi. Mặc dù cái giọng bà nói là bình thường, nhưng mà cái thái độ của bà cho bà biết là bà đang tự tin. Cái bạn nghe bạn quýu chứ, chết cha rồi, mình có đang vô cái lớp mà toàn là người giỏi không ta? Có khi nào mình học học không lại người ta không ta? Thấy cũng hơi quýu ha. Xong cái bạn cười với chị đó. Cái cuộc nói chuyện tạm ngưng. Bạn quay qua hướng bên phải, có cái ông kia đang ngồi. Bạn cũng lại hỏi tiếp. Cái cũng hỏi qua hỏi lại bình thường. Cũng lại tới cái khúc hỏi nghề nghiệp. Thường á các bạn, tôi thấy đa số làm quen với nhau toàn hỏi nghề không à. Thế bắt đầu bạn mới hỏi là anh ơi, anh đang làm công việc gì? Cái ông đó mới trả lời anh đang làm trưởng phòng một cái công ty về xuất nhập khẩu. Cái bạn lại hỏi câu quen thuộc: trời ơi, làm xuất nhập khẩu là giỏi tiếng Anh lắm đó, anh đi học chi nữa? Cái ông kia ông cũng hề trả lời. Mặc dù vẫn trả lời theo cái kiểu cái lời nói thì khiêm tốn, mà cái thái độ thì tự tin ngút trời. Không em, trình độ anh cũng bình thường thôi em ơi. Đó. Cái bạn lại suy nghĩ trong đầu: chết cha rồi, 2 người ngồi kế mình toàn giỏi không? Mình có đăng ký lộn khóa không ta? Toàn là người giỏi tiếng Anh không? Trong khi đó tiếng Anh của mình quá là căn bản luôn. Chết rồi, trời ơi. Tự nhiên cái rung, chưa học đã rung rồi nha. Và cái tâm lý này nó xuất hiện thật đấy các bạn. Khi các bạn nghe ai đó nói một cái điều gì đó mà họ nói nó quá giỏi, nó quá vượt trội so với bạn, tự nhiên bạn sinh ra cái cảm giác là rất tự ti luôn. Tôi tin là ai trong các bạn cũng ít nhất một lần gặp phải cái tình huống này. Mình vô một cái môi trường nào đó mà quá nhiều người giỏi, tự nhiên mình cảm thấy rất là tủi thân luôn á. Nói thật luôn á, thì đó là cái sự không thông minh. Nếu là tôi, người ta nói tốt cỡ nào về họ thì tôi vẫn nghe, tôi vẫn giao tiếp trả lời bình thường, nhưng tôi chưa vội tin. Tôi cứ để đó, tôi chưa vội tin. Tại vì cái bước này nó chưa đủ. Tôi mới nghe bằng tai thôi, tôi cần phải nghe bằng mắt nữa. Khi nào mà tôi nghe được bằng mắt rồi á thì tôi mới thực sự tin đây là sự thật. Còn bây giờ khi mà mới nghe bằng tai thôi mà mình đã tự ti, mình đã lung lay, mình đã tủi thân, là nó dại dột, nó không có thông minh. Vậy thì nghe bằng mắt là nghe làm sao?
chúng ta phải nhìn thấy cái điều người khác nói đủ nhiều để xác minh nó là sự thật thì chúng ta mới tin. Còn nghe người ta nói một lần hãy khoan tin. Tôi không nói là các bạn nghi ngờ, các bạn như Tào Tháo. Không phải. No, tôi không nói chuyện đó. Tôi cũng không nói là hai anh chị kia đang nói xạo, đang khoác lác. Không, tôi không nói. Tôi chỉ lắng nghe thôi. Và tôi để hai điều họ nói lơ lửng. Tôi chưa vội kết luận đó là sự thật. Tôi cần thời gian để tôi xác minh. Tôi cần thời gian để tôi dòm. Thì đơn giản thôi, trong tình huống này chỉ cần các bạn vào trong lớp đó học khoảng 1 tháng, coi hai ông bà này học giỏi hay không, thì lúc đó chúng ta sẽ xác minh được cái suy nghĩ về trình độ tiếng Anh của hai người này liệu là giỏi hay dở. Thì lúc đó hãy kết luận chỉ sớm về mấy má. Và nếu mà sau 1 tháng chúng ta phát hiện hai người này tuy là làm ngân hàng, tuy là làm công ty xuất nhập khẩu, nhưng hóa ra trình độ tiếng Anh vẫn căn bản như bạn, thì các bạn có thấy là cái sự tự ti, cái sự tủi thân tủi hổ của các bạn ban đầu là nó xàm lắm không? Các bạn phí năng lượng để buồn một cái nỗi buồn không có thật, rất là xàm xí. Thành ra làm ơn khi mà nghe người ta nói một cái điều gì đó về họ nó quá cao so với bạn, khoan, cứ để cái điều đó nó lơ lửng đi. Khoan, hãy xem nó là sự thật. Tại vì lúc đó mình phải nhủ với bản thân mình, ok, tôi mới biết được nửa thôi. Lỗ tai là tôi nghe được rồi đó, nhưng mà bây giờ tôi chưa nghe bằng mắt được. Con mắt của tôi chưa thấy. Thì tôi khoan tin đó. Tôi không nghi ngờ nhưng tôi khoan tin. Tôi để thời gian sẽ trả lời, lúc đó tôi mới tin. Thì cuộc đời của các bạn nếu mà hoạt động theo cách này thì tiềm thức của các bạn, suy nghĩ của các bạn gần như chỉ toàn điều đúng thôi. Ít khi nào có điều sai lắm. Những điều giống như trong đầu của các bạn có một cái lớp lọc vậy, có một cái tấm lưới lọc, có một cánh cửa mà chỉ những điều nào thỏa mãn được mắt và lỗ tai thì mới được cho vô thôi. Còn không thỏa mãn con mắt và lỗ tai thì cho ở ngoài, không cho vô. Các bạn sẽ an nhiên, các bạn sẽ tỉnh táo hơn rất nhiều trong cuộc sống này. Tôi nói thật đấy. Và thêm một cái nữa, các bạn để ý là thói quen của con người, không ai nói tệ về mình cả, đúng không? Bạn lên Facebook đi, bạn thấy rất nhiều người ở cái trang cá nhân của họ đó liệt kê một loạt các chức danh, nhìn vô là hết choáng luôn. Có người, tôi nói thiệt, có làm giám đốc 10 mấy 20 công ty ở trên Facebook, ở cái phần giới thiệu của họ đó. Ở đây thưa các bạn, tôi không phê phán gì cả, tôi cũng không nghi ngờ, tôi thậm chí không muốn mất thời gian để nghi ngờ. Nhưng trí não của tôi có một cánh cửa, và chúng ta phải thường xuyên luyện cái điều này. Khi chúng ta nghe một ai đó nói về một cái điều gì đó, ok, nghe rồi 50%, nhưng khoan, còn 50% còn lại là phải nhìn thấy. Và tốt hơn hết là nhìn thấy liên tục, nhiều càng tốt. Bất kỳ thông tin nào mà không được nhìn thấy nhiều lần, mãi mãi nó nằm ở ngoài trí óc của chúng ta. Đó là điều tôi khẳng định. Và các bạn sẽ cảm thấy cuộc đời của mình nó tốt hơn rất nhiều, trong mọi trường hợp luôn nha. Đương nhiên, ở đây không có sự ghét bỏ gì đâu, phải lặp đi lặp lại nhiều lần, kẻo các bạn lại hiểu lầm tôi. Cái này nó cũng giống như là khi chúng ta gặp một người lạ vậy đó. Gặp một người lạ, các bạn có ghét bỏ gì họ không? Không. Mắc gì ghét, họ có làm gì sai đâu ghét. Nhưng chúng ta có hoàn toàn tin tưởng họ không? Không. Ủa, đã hiểu gì đâu tính. Nên là chúng ta vẫn có thể vừa không ghét họ mà vừa cần xác minh thêm về họ. Chứ không phải là ở đây là có cái gì đó tiêu cực đâu. Nhiều người hay chụp mũ tôi lắm nha. Cái trí não của mình, cái niềm tin của mình nên được đối xử một cách cẩn thận và kỹ càng hơn. Chứ không phải ai nói cái gì mình cũng nghe. Mà nghe mà mình vui á thì không nói. Còn đôi khi mình nghe một cái thông tin, mình nghe xong mình tiêu cực liền. Trời ơi là trời, tôi nói thiệt, chết luôn á. Nhiều phụ huynh nghe phụ huynh khác nói con của tôi học trường quốc tế, là tự nhiên cái tự ti liền, về ép thằng con của mình nó học chết học sống luôn. Trong khi quý vị chỉ mới nghe cái lỗ tai thôi, quý vị đã thấy đâu. Và nếu mà quý vị không có điều kiện để xác minh thì làm ơn hãy để nó vĩnh viễn ở bên ngoài niềm tin của các bạn. Đừng lấy nó áp vào cuộc sống của mình. Chỉ khi nào các bạn thấy được thằng nhóc này thực sự học trường quốc tế ngon và thực sự rất giỏi, ok, lúc đó chúng ta mới thu nhận cái niềm tin đó. Có chuyện đã xảy ra. Và sau khi mà thu nhận được rồi, chúng ta cũng rất cởi mở để học hỏi từ một người nào đó. Tại vì sao? Tại vì họ làm được rồi thì rất đáng để mình học, đúng không? Đó, tôi nói nguyên một cái đường dây toàn là cái lợi thôi. Khi mà tôi tuyển dụng cũng vui lắm các bạn. Tuyển dụng là cái mà tôi gặp cái này thường xuyên. Ai cũng nói tốt về mình hết. Tôi không nói các bạn nói xạo, nhưng mà các bạn, đôi khi các bạn liệt kê những cái chức vụ, những cái nhiệm vụ nó không lớn như là cái cách mà các bạn diễn đạt ở trong CV. Tôi hiểu và tôi thương luôn nha, chứ không phải là tôi cười chê gì đâu. Nhưng tôi thì tôi lại có cái cách mà xét đoán ứng viên theo cách của tôi. Ok, đọc CV là coi như là tôi đang nghe các bạn nói, phỏng vấn là như là tôi đang nghe các bạn nói. Nhưng
tôi luôn luôn có một cái bài kiểm tra, có một cái bài chứng tỏ năng lực. Tôi phải thấy các bạn tốt, tôi phải thấy các bạn làm được thì tôi mới tuyển. Thì thế là ok. Tôi vừa nghe các bạn nói và tôi vừa nhìn thấy các bạn làm. Nếu các bạn vượt qua được hai cái đó thì tôi tuyển thôi. Tôi tuyển dụng là vậy đó. Và ơn giời ít khi nào mà tôi tuyển trúng cái người mà năng lực kém lắm. Các bạn thấy không? Đó, đây là một cái kinh nghiệm lớn lắm các bạn ơi, để mà ứng dụng trong cuộc đời của mình nha. Các bạn ra quyết định sẽ luôn luôn tăng cái tỷ lệ nó tỉnh táo. Và hơn hết, các bạn ít khi nào tự ti, mặc cảm, buồn phiền vì cái sự thiếu sắc bén trong nhận định lắm nha. Chốt lại phần 1, đừng chỉ nghe bằng lỗ tai mà hãy nghe bằng con mắt nữa. Và tốt hơn hết là nghe nhiều lần bằng con mắt. Thấy đủ dài đủ lâu rồi thì hãy tin cái điều đó. Còn không thì cứ để nó lơ lửng. Không phải là không tin nha, không phải là phủ nhận nha, không phải là nói xạo nha, nhưng cứ để đó, đừng cho nó vô đầu mình. Thế thôi. Rồi ok, đó là cách đầu tiên nha. Riêng cái cách này thôi đã giúp các bạn rất thông minh trong rất nhiều trường hợp rồi. Bây giờ mình qua cái số 2 ha. Ô là la, đây là kinh nghiệm thứ 2 để chúng ta trở nên thông minh hơn trong bài giảng này các bạn nha. Kinh nghiệm đó là gì? Đó là vài chữ ngắn ngắn thôi. Chỉ kết quả mới được phê bình. Các bạn nghe hơi khó hiểu đúng không? Để tôi giải thích. Các bạn nghe video của tôi nhiều, nghe audio trên tâm sự kinh doanh của tôi cũng nhiều á. Các bạn sẽ thấy được con người của tôi có một cái tư tưởng gần như là xuyên suốt trong cái giá trị sống của mình. Đó là cái triết lý cuộc đời nói chuyện bằng kết quả. Các bạn nghe nhiều thì các bạn sẽ biết tôi luôn luôn sống theo cái triết lý này rất nhiều năm qua, chứ không chỉ bây giờ. Tại vì sao? Tại vì tôi nhận thấy nó quá lợi ích và nó giúp quá nhiều cho cuộc sống của mình. Đương nhiên, khi mà tôi đã nói một cái triết lý nó quá nhiều, nó quá quen thuộc rồi á, thì ở cái bài này tôi đâu có dại dột gì tôi nói lại anh chí. Nó bị cũ, nó bị trùng chán lắm. Riêng trong cái bài này, tôi sẽ nói và khai thác cho các bạn một cái góc nhìn hoàn toàn mới của cái triết lý này. Dưới danh nghĩa của một cái từ mới, một cái câu mới, chỉ có kết quả mới được phê bình. Khi các bạn làm một cái gì đó, các bạn thường xuyên nghe lời ra lời vào, chê tới chê lui. Người quen chê, người lạ chê, người đâu đâu chê. Vậy thì câu hỏi đặt ra, mình có nên lắng nghe những cái lời đó không? Có nên lắng nghe không? Tại vì có người chê đúng, có người chê sai mà. Có nên nghe không? Trả lời được cái câu này là đầu óc của mình phải nói nó tỉnh lắm luôn á. Nó tỉnh như ban ngày luôn. Thì với bản thân tôi, chỉ một thứ mà tôi lắng nghe thôi, đó là kết quả. Tôi chỉ lắng nghe vào kết quả thôi. Còn ai nói cái gì thì để đó tính sau. Để đó từ từ tính. Có thể ai sẽ bảo tôi là sao cứng đầu vậy, người ta góp ý mà không nghe. Khoan, chút xíu nữa tôi giải thích. Hứa với các bạn tôi sẽ giải thích cho các bạn hiểu. Còn bây giờ, cái ý chính của cái phần này, làm ơn nhớ khi các bạn làm một cái gì đó, hãy chỉ nên lắng nghe kết quả thôi. Mục tiêu của các bạn là cái gì? Và cái kết quả từ cái mục tiêu đó, nó tích cực hay nó tiêu cực? Nếu kết quả thành công, ok, bạn đúng. Nếu kết quả thất bại thì chính là cái kết quả nó đang phê bình các bạn đấy. Thì chỉ nên lắng nghe cái lời phê bình duy nhất đó thôi. Giờ tôi lấy một thí dụ, bạn là học sinh đi. Học sinh là cái lứa tuổi rất dễ bị dao động. Ai nói cái gì cũng dao động. Bây giờ học đêm học ngày cũng bị nói, đúng không? Cái đồ mọt sách, mày đốt sách mày uống luôn đi, mày học chi dữ vậy, đúng không? Bây giờ vừa học vừa chơi cũng bị nói, ê mày học cũng lo học, sao học chơi kiểu kỳ vậy, ghét cái thứ mà nửa nạt nửa mỡ, đúng không? Cũng bị nói. Bây giờ học thuộc lòng mà nói ra tiếng cũng bị nói, mà học thuộc lòng im thì cũng bị nói. Cái gì cũng bị nói cả. Thì tôi hỏi các bạn á, các bạn cứ nghe hoài những cái lời này thì các bạn có giỏi lên không? Hay là các bạn rối luôn, các bạn không biết phải nghe ai? Các bạn cảm thấy bị stress luôn. Ôi má ơi, tôi sống sao cho vừa lòng mấy người. Thì bây giờ các bạn nghe theo tôi, đừng có quan tâm, chỉ cần làm theo tôi 2 bước này thôi. Còn lại đừng quan tâm gì cả. Bước 1, bạn muốn cái gì? Trong trường hợp này bạn là học sinh, bạn muốn điểm cao đúng không? Ok, bước 1 xác định tôi muốn điểm cao. Bước 2, miễn sao điểm cao là được. Đừng nghe ai cả. Tập trung vào kết quả cho tôi. Bạn muốn cái gì và hãy tập trung vào kết quả. Và nếu kết quả tốt, ok, đang làm đúng, làm tiếp đi. Còn nếu ok làm sai, có nghĩa là kết quả nó đập thẳng vô mặt bạn rồi đó, là bạn sai rồi đó. Điểm thấp lè tè ra là bạn bị phê bình rồi đó. Đó mới chính là cái lời phê bình. Chỉ có kết quả có lời phê bình thôi. Còn lại những cái lời chê bai nói ra nói vào thôi, kệ. Từ từ tính, chút xíu nữa tôi nói. Đừng quan tâm. Mấu chốt là chỉ có kết quả mới phê bình được thôi. Có rất nhiều con đường đi đến thành công mà. Mỗi người một cách. Mắc gì bạn phải lắng nghe một cái ý kiến chủ quan của một người nào đó xa lạ, chả hiểu gì về bạn. Ủa mắc cười, tôi học kiểu gì kể tôi. Miễn sao 10 điểm, 9 điểm rưỡi, 9 điểm. Ok, thành công. Khỏi nói nhiều. Và kể cả người thân của các bạn, cha mẹ của các bạn mà có khó chịu về cái phương pháp, cái cách học của các bạn,
thì thuyết phục đi. Con học theo kiểu này quen rồi, thôi ba má để con học thời gian, điểm cao về con khoe ba má coi yên tâm, chắc cú là cái này điểm cao ba má tin con chứ. Đó, đại khái vậy. Miễn ra kết quả tốt là không cần nói nhiều, còn ra kết quả dở là kết quả nó đập vô mặt mình rồi đó. Thay đổi đi, thế thôi, trời ơi là trời. Trong cái lĩnh vực kinh doanh thành công cũng thế các bạn. Mình phải biết mình muốn cái gì và phải luôn luôn bám vào cái kết quả, bám vào cái đích đến của mình để mà biết mình đang đúng hay đang sai. Chứ mà cứ bám vào, cứ nghe lời ra lời vào, dư luận đàm tiếu thì chừng nào các bạn mới tập trung các bạn làm được. Trời ơi là trời. Tôi lấy một cái ví dụ thứ hai là các bạn nghe các bạn thấy là sáng bừng lên luôn á. Cái ví dụ này là Facebook á. Bạn nào xài iPad, các bạn lên App Store, các bạn search Facebook, các bạn sẽ thấy nè, cái phần mềm Facebook ở trên iPad nó chỉ có 3 chấm mấy sao thôi. 3 chấm mấy sao nghĩa là sao? Là hoàn toàn có thể xảy ra cái tình trạng đại khái thôi nha, không phải là 100%. Một cái đánh giá 5 sao, một cái đánh giá 2 sao chia đôi ra khoảng 3 phẩy mấy. Ha, tức là tỷ lệ xác suất của những cái đánh giá 1 sao, 2 sao nó nhiều lắm đấy. Đúng không? Nhiều lắm, 3 chấm mấy sao hà. Trên iPad đấy. Và các bạn chịu khó các bạn kéo xuống cái phần comment của cái review á, các bạn sẽ đọc được vô vàn những cái lời trời ơi đất hỡi, chê mà không ra cái gì luôn, chê rất nặng luôn các bạn ơi. Chê mà thiếu điều mà móc da phả 3 đời của Facebook ra để mà chê, nặng lắm các bạn. Vậy thì bây giờ giả sử Facebook là một cái công ty yếu bóng vía thì chắc nó dẹp lâu rồi. Đằng này các bạn thấy nó cứ trơ trơ, nó cứ âm thầm hoàn thiện, nhưng có vẻ nó đang cho chúng ta thấy nó chả quan tâm gì tới những cái lời mà chúng ta chửi bới nó. Thì tôi tin một trong những lý do mà nó có vẻ trơ trơ là vì mục đích của Facebook vẫn đang đạt được. Nó vẫn xuất ra những kết quả kinh doanh, những kết quả về kỹ thuật rất là lạc quan. Ví dụ tỷ lệ người cài mới rất lạc quan đối với nó thì nó tiếp tục nó làm tốt. Ví dụ số người sử dụng hàng tháng vẫn tăng hoặc là vẫn rất cao, nó phù hợp với cái mục tiêu của nó, là nó biết nó đang làm tốt nên nó tiếp tục. Rồi ví dụ nữa, thời gian mỗi ngày bạn dành cho nó, bạn chửi thì chửi nhưng mà bạn vẫn vô đó, bạn xài mỗi ngày ghiền như gì. Nó biết chuyện đó chứ, nên là bạn chửi cái gì thì chửi, nó vẫn có vẻ nó không quan tâm tới cái việc gào thét của bạn là cái gì, kể cả bạn cho nó 1 sao. Đúng không? Các bạn công nhận không? Vì mục tiêu của nó vẫn đang làm tốt. Khi nào mà kết quả của nó giảm thảm hại, tôi nói thiệt các bạn á, nó nghe các bạn liền. Facebook họ nghe các bạn liền. Còn bây giờ thì chưa đủ tuổi để họ lắng nghe đâu. Cái này tôi nói thật đấy. Và thêm một cái nữa các bạn để ý nè, những cái người dùng hài lòng ít khi nào họ lên tiếng góp ý lắm. Chỉ có những người mà không hạnh phúc mới hay ý kiến ý cò thôi. Họ nói liên thuyên bất tận, họ muốn được lắng nghe, họ gào thét, họ la làng như chí phèo. Những người không hạnh phúc thích lên tiếng, nhưng những người hạnh phúc họ hay im. Nhưng không có nghĩa là họ không lên tiếng, họ lên tiếng theo cái cách khác. Họ lên tiếng bằng việc bỏ tiền ra ủng hộ, họ lên tiếng bằng những cái sự ủng hộ khác, bằng thời gian sử dụng và thường là bằng tiền. Họ bỏ tiền ra họ mua, có sản phẩm mới họ mua kiểu thế thì họ ít khi nào lên tiếng. Để ý không? Bạn vô một cái chuỗi cửa hàng điện thoại di động đi, mấy cái người mà mua mà hài lòng ít khi nào lên tiếng lắm. Nhưng mấy người mua trúng hàng lỗi lỡ xui hay lên tiếng lắm. Nhưng những công ty đó họ nhìn vào kết quả họ biết chứ. Họ biết một cái tỷ lệ số người hài lòng đang rất cao, cao lắm. Mục tiêu của chúng ta đang đạt được tốt thì hãy tiếp tục làm đi. Đấy, chỉ có kết quả mới được phê bình. Nhưng mà nói đi cũng phải nói lại đúng không các bạn? Vậy có nghĩa là tôi cứng đầu hả? Ai nói gì cũng bịt tai lại, ai nói gì cũng không thèm nghe. Trời ơi là trời, cái thứ gì mà sao nó lì dữ. Thì thưa các bạn, nãy giờ tôi đâu nói là ai nói gì mình cũng không nghe đâu. Nhưng mình để đó, mình khoan nhìn. Mình để làm gì? Không phải là tôi đọc hết đâu, nhưng mình để mình thống kê. Giả sử có một cái vấn đề nào đó mà quá nhiều người nói, quá nhiều người năm dài tháng rộng, quá nhiều người cùng đồng lòng ý kiến về điều đó, thì có nghĩa có thể mình sai đấy. Thì lúc đó mình sửa, đúng không? Còn lâu lâu có người nói một ý kiến thì khoan hãy nghe nha. Đó là sự tỉnh táo đó, vẫn lắng nghe nhưng phải chọn lọc. Chứ không phải là ai đổ cái gì vô đầu bạn cũng nhận hết. Và tôi lặp lại một lần nữa, trí não của chúng ta nên là một cái thiên đường, cần phải bảo vệ một cách cẩn thận. Đừng có để cái sự giận dữ, đôi khi là cái sự a vua, cái sự thể hiện của người khác làm ảnh hưởng nó. Nên nhớ nha, chốt lại phần này, chỉ có kết quả mới được lên tiếng thôi. Chỉ có kết quả mới được phê bình thôi. Còn lại bịt tai lại đi để đó, từ từ xử lý. Thế rồi nha. Bây giờ qua tới cái tiếp theo. Ok các bạn, trước khi mà đi qua cái tiếp theo á, đúng ra là cái phần 2 này là nó ngưng rồi. Nhưng mà tôi ngẫm tới ngẫm lui thì tôi cũng hơi lo cho các bạn. Tôi rất sợ là có những người mà coi và chưa thực sự hiểu hết cái triết lý của cái phần số 2 này á, sẽ dễ làm bậy lắm.
nha. Lỡ mấy ông nói là nghe kết quả và không nghe những người xung quanh, nên là mấy ông cầm sổ đỏ bán nhà bán đất để mà kinh doanh, thì tôi cũng lo. Tôi nói thiệt, nên thôi tôi bổ sung thêm 2 cái điều lưu ý của phần 2 này. Đương nhiên những cái người mà thực sự nghe rõ ràng thông suốt thì không có hiểu theo cái nghĩa rất là tiêu cực mà tôi vừa mới nói cho các bạn nghe đâu. Không có ai mà nghe xong cái về trở nên hung hăng đi cầm sổ đỏ cầm đồ đâu. Nhưng tôi biết vẫn có một tỷ lệ nào đó, nên hãy nghe kỹ giùm tôi nha. Với những cái mà mình chưa biết rõ đó, lưu ý đầu tiên, làm nhỏ thôi. Hãy vẫn tin niềm tin của mình, hãy vẫn tập trung vào kết quả, và hãy vẫn biết là kết quả mới là cái duy nhất có khả năng phê bình mình. Nhưng làm nhỏ thôi, đừng làm lớn quá. Vì cuộc đời này có những cái sai, những cái chết là chết luôn, không còn cơ hội nào để gượng dậy. Nên làm ơn nha, vẫn làm nhỏ thôi, làm rất nhỏ cho tôi. Và hãy nhận những cái kết quả nhỏ nhỏ đó để biết mình đang đúng hay đang sai. Tại vì nhỏ mà mình sai, làm sao mình lớn mình đúng được, đúng không? Nên là phải nhỏ, nhớ giùm cái. Và cái thứ hai là mình phải gắn thời gian vào. Làm cái gì cũng phải gắn thời gian vào. Ví dụ của đứa học sinh hồi nãy đó, nó học theo cái phương pháp mà nó chọn, và nó cần khoảng 1 tháng đi. 1 tháng là thời gian để nó biết là nó đúng hay nó sai, và nó nhận được cái phản hồi từ cái kết quả, cái sự phê bình hay là lời khen từ kết quả. Thì phải có một khoảng thời gian để biết. Chứ bây giờ ông cứ sai hoài mà ông nói là thời gian sẽ trả lời, ông không gắn thời gian vô thì ông sai 2 năm là chết à. Nên là phải có thời gian ha. Còn ví dụ như trường hợp kinh doanh đi, bạn gắn 6 tháng hay là gắn 7 tháng, 8 tháng. Sau 6 tháng mà không được cái mô tê gì là có nghĩa là cuộc đời đang giả vô mặt mình phê bình đó. Phải sửa, phải thay đổi nha. Chứ đừng có ngoan cố cứng đầu mà để tới 8 năm mà vẫn thất bại là chết á nha. Tôi rất lo cho các bạn nên tôi mới làm thêm cái phần bổ sung này nha. Ok, bây giờ thôi qua tới phần tiếp theo. Ố là la, phần 3. Hello các bạn, đây là cái kinh nghiệm số 3. Kinh nghiệm này thì dễ dụng, dễ nghe, dễ hiểu nên nó sẽ ngắn hơn. Nó không còn dài nữa đâu, yên tâm ha. Thì tên nó là gì? Tên của nó là 2 chữ thôi, nhìn đủ. Con mắt của mình nó ngộ lắm. Mình nhìn thì đủ, nhưng mà mình hiểu thì hiểu nó thiếu. Mà hiểu thiếu thì nó sinh ra nhận định tầm bậy và nó bị sai. Mà hỏi các bạn, sai kiểu đó có thông minh không? Mà rất nhiều nha. Ví dụ trong cơ hội nghề nghiệp, nhìn mà nó thiếu, chỉ nhìn thấy cơ hội mà nhìn không thấy rủi ro là dễ bị lừa lắm. Còn trong mối quan hệ chỉ nhìn mà nó phiến diện, nhìn không đủ, nó sinh ra thiếu hiểu biết vô minh. Trời ơi, nhiều lắm. Tôi lấy cái ví dụ các bạn hiểu liền. Cũng là một cái ví dụ thật luôn. Cách đây cũng vài năm thì tôi có đi với vài người bạn trên một cái đoạn đường. Nguyên cái đoạn đường đó thì lúc đó là tầm 11 giờ rồi. Có một nhóm người đang ngồi nhậu nhẹt và karaoke bằng cái loa kéo ở ngoài đó các bạn, rân trời luôn, rất là khó chịu. Thì cái bạn đó mới buông ra một câu: khu này dòm cũng giàu có mà dân trí thấp quá, giờ này rồi mà còn karaoke. Cái tôi nghe tôi nói hết hồn. Ê, gì mày? Nói gì vậy? Dòm là dòm cho đủ. Trời ơi là trời, dòm cho đủ. Má dòm phiến diện như vậy rồi má về má tin là cái dân khu này nó dân trí thấp là má sai lắm. Bây giờ ok, đi theo tao ha. Mày đếm hết cái đường này coi mấy căn. Hơn 100 căn, thậm chí là 200 căn. Mà chỉ có duy nhất 1 căn đang nhậu thôi, là tỷ lệ 1/200. Thì mày phải hiểu, làm gì có cái chuyện dân trí cái khu này thấp. Xàm vừa thôi. Nhìn cho đủ. Chỉ có 1 hộ là dân trí có vấn đề thôi. Chứ tôi không dám dùng cái chữ nặng như vậy luôn á. Chỉ có 1 hộ là có vấn đề thôi. Còn 199 hộ rất văn minh, rất lịch sự, đóng cửa đi ngủ, tối rồi. Thì nhìn sự thật là như vậy. Sao lại để mình bóp méo một cách khủng khiếp như vậy? Đó là cái việc nhìn không đủ đó các bạn. Và cái việc này nó xảy ra thường xuyên luôn. Đôi khi các bạn đọc một cuốn sách dịch giả dịch rất tốt rồi, mà chỉ vì một cái lỗi chính tả thôi mà các bạn cho rằng cuốn sách đó tệ hại, thì rất có thể chỉ có một chỗ tệ ở đây thôi, là nhận định của chúng ta đã bị méo mó. Nhìn không đủ. Chúng ta không nhìn vào sự thật, mà nhìn một cách đầy sai lệch mà mình tin cái điều đó là đúng mới chết chứ. Ai cũng gặp cái này hết các bạn, phải rất chậm và rất tỉnh táo. Vậy thì bây giờ cách sửa là sao? Cũng rất dễ thôi. Trước khi mà đi đến một kết luận, hỏi mình đi, có cái gì mình không nhìn thấy không? Có cái gì mà nó quá rõ ràng mà mình không nhận ra không? Hỏi câu đó đi. 10 phút là có câu trả lời. Và mình sẽ cảm thấy sao mình vội dữ vậy? Sao mình sai dữ ta? Cái điều tích cực nó quá nhiều như thế mà sao mình cứ tập trung vào một cái điều tiêu cực, mặc dù cái điều đó nó nhỏ xíu à. Giống như là bây giờ cả một cái núi chà bá không thèm nhìn mà một hạt cát lại đi sôi. Sai lắm.
sai lắm các bạn ơi. Nên thôi nhớ nha, hỏi mình câu đó đi. Và hãy chắc chắn kết luận khi mình đã thực sự nhìn ra được sự thật. Còn không thì thôi, cứ để nó lơ lửng, đừng kết luận nha. Đó là phần số 3 của chúng ta ngày hôm nay. Quá dễ, đúng không? Ok, đó là 3 điều đầu tiên trong 6 cái kinh nghiệm để trở nên thông minh hơn. Đương nhiên thì cái bài này như thế này thì tôi nghĩ là cũng quá dài rồi ha. Nên thôi, tôi hẹn gặp lại các bạn 3 phần tiếp theo. Rất hấp dẫn nha. 3 phần tiếp theo nó dữ dội nữa. Tôi để dành cho cái bài tiếp. Thì nếu đúng tiến độ, cái bài đó nó sẽ được xuất bản vào ngay tuần tiếp theo của cái bài này. Thì nếu mà tuần sau á, các bạn vào xem á, thì cứ search bình thường bài học kinh doanh web 5 ngày, bấm vào danh sách phát thì nó sẽ ra bài mới nhất thôi. Tuy nhiên, cũng có một cách khác để canh cái bài tiếp theo mà nghe. Đó là tôi sẽ gắn cái bài mới nhất ở giữa cái màn hình này. Thì có thể tuần sau các bạn vô lại cái bài này các bạn xem, thì tôi sẽ gắn cái bài đó ở giữa cái màn hình, chỉ cần bấm vào xem thôi. Thì như vậy là các bạn sẽ được vào xem cái bài tiếp theo luôn. Nó liền mạch ha. Nhớ nha, cái bài mới, cái tập tiếp theo tôi sẽ để ở giữa màn hình, chỉ cần bấm vào xem là ok. Hoặc cũng có một cách khác, tôi cũng nghĩ cho các bạn nhiều á, đó là tôi để cái link của cái bài mới ở cái comment đầu tiên luôn. Cũng có thể kéo xuống comment, bấm vào để xem. Rất nhiều cách nha. Ok, vậy thì tuần này tạm ngưng. Hẹn các bạn tuần sau với 3 điều tiếp theo hấp dẫn lắm. Cùng chờ nha.